trong lòng mùa mơn mông. Sông bát ngát và bạt ngàn vườn cây ăn trái, phong cảnh quê em êm đềm đẹp quá, làm cho anh không khỏi xao xuyến em ạ. Trời đất, bởi vậy nên hồn lãng tử mới lâng lâng mơ mộng chứ gì. Anh nè, nói thiệt em nghe, bộ để ý cô nào ở vùng quê sông nước này rồi phải không? Em làm ai cho nghe? Nghe em xem kia gió lay đồng xanh, mây lẫn lơ cắn quang ngũ tình. Đứng bên em lòng anh sao xuyên?
rồi chừng nào ở lại. Sao anh cứ đứng ngỡ ngơ mất nhìn xa xa mãi, hay anh chế em là con gái nên kêu. Em có biết không anh thương thật là nhiều, chiếc áo bạc ba dáng thước ca yêu điều, non lá nghiêng che còn ngàm tiếu thu ba. Anh nói cái gì mà ngàm tiếu giới thu ba, lần đầu nghe qua lấy làm mới là. Anh nói nụ cười ánh mắt em đẹp quá, làm cho anh đắm say ngây ngất cả tâm hồn. Mình đã đợi chờ nhau bấy lâu, vì cách xa cùng đường bao đêm anh chẳng căng thâu ôm sầu nhớ em, vậy mà em không thương anh buồn. Anh sao thì càng nghe em đứng xa, vừa nói thương